Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube của tôi. Hôm nay tôi và các bạn sẽ cùng nhau tô bức tranh về một con cá. Đầu tiên thì mình sẽ sử dụng màu xanh lục để tô vây cá nhé. Mình sẽ tô những chiếc vây ở phía dưới trước. Trong lúc tô thì mình sẽ tô đậm một chút để cho bức tranh của chúng ta được đều màu và đẹp hơn. Sau khi sử dụng màu xanh lục để tô những chiếc vây ở phía dưới xong, thì bây giờ mình sẽ tô chiếc vây ở bên trên nhé. Khi tô những chi tiết nhỏ mà mảnh như vậy thì mình sẽ tô tỉ mỉ một chút để cho màu không bị lem ra bên ngoài. Như vậy thì nhìn bức tranh của chúng ta sẽ được đẹp. Sau khi sử dụng màu xanh lục để tô vây cá xong thì mình sẽ sử dụng màu cam đậm để tô phần đuôi cá. Mình cũng sẽ tô xen kẽ như phần vây cá nhé các bạn. Trong lúc tô thì mình sẽ điều chỉnh độ dài của màu để dễ tô hơn. Trong lúc tô thì mình sẽ tô đậm một chút để cho bức tranh của chúng ta nhìn được nổi bật hơn. Sau khi sử dụng màu cam đậm để tô đuôi cá xong thì mình sẽ sử dụng màu xanh dương đậm để tô một vài chi tiết ở trên phần thân của cá. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng màu đỏ để tô nhé. Mình sẽ đẩy lui bức tranh về phía bên tay trái để dễ tô hơn.
Sau khi sử dụng màu đỏ để tô xong thì mình sẽ sử dụng màu xanh nõn chuối để tô thân của con cá này nhé. Trong lúc tô thì mình sẽ tô đều tay để cho bức tranh của chúng ta nhận được đều màu và đẹp hơn. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu đỏ để tô phần mang cá. Đó mình sẽ sử dụng màu xanh da trời để tô mắt cá. Sau đó mình sẽ sử dụng màu hồng đậm để tô phần miệng. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu xanh đậm để tô. Sau khi tô xong các chi tiết nhỏ thì mình sẽ sử dụng màu vàng để tô mặt của con à, đầu của con cá nhé. Mình sẽ chọn màu vàng đậm để tô. Trong lúc tô thì mình sẽ tán màu ra để cho bức tranh của chúng ta được đều màu nhìn đẹp hơn. Sau khi tô xong thì mình sẽ sử dụng màu vàng để tô một số chi tiết còn sót để cho bức tranh của chúng ta nhìn được hoàn hảo hơn nhé. Như vậy là mình đã hoàn thành xong bức tranh này rồi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo.